chào đại gia đình đến với kênh của Lợi. Xin chào hai bà chị của tôi. Hello cả nhà. Nay hai chị sẽ vào bếp nha, để coi hai chị đãi cho vợ hai vợ chồng em ăn món gì ha. Nay hai chị vô nhà bếp làm cá chân chua cay cho nhỏ em dâu ăn thử rồi. Còn chị cá chiên xù. Cá chiên xù thôi bà cạo giải hết rồi bà nội. Cái này làm cho Sáu. À, con cá của chị là còn giải hả? Đây còn. À, của chị là còn giải. Còn chị Đây Xuyến làm món gì chứ? Món Thái. Cá chua cay. À, trời đất ơi, lạ nha. Món của mình làm. Ở bên Đài Loan là chị ưa là ăn món đó hay sao? Hay đi quán Thái ăn á, rồi bắt trước chị làm. Giờ chị bỏ muối cho chị rửa rồi nè. Ở bển người ta cũng bán cá diêu hồng, cái gì chị? Không, bệnh bán cá khác. Cá biển hả? Cá biển ở bển biển đồ biển nhiều hả? Chị ba nè, mừng cái gì sao công việc bà chiên xù bà dễ dữ rồi chị ba. Trời ơi thì chị chiên xù, Sáu làm món ở Đài Loan mình ăn thử coi ra sao. Đó. Món thử làm món Đài Loan nha. Này chị Sáu vô bếp làm thử món Thái mà người Đài Loan làm nha. Đầu tiên là chị làm cái gì đây? Chị lấy tắc, nặng tắc. Mình sẽ nặng tắc nha. Em yêu ơi, đâu có biết trái tim anh yêu em nhiều hơn. Đó, đầu tiên thì chị là sẽ sử dụng tắc với một con dao là khá lục. Dao này lục dữ lắm rồi để chiều em đi mài. Rồi, bây giờ mình sẽ nặng tắc nha cả nhà. Nặng hết con tắc này. Trong thời gian chờ đợi chị ba và chị Sáu làm thì lại coi vợ lại làm cái gì rồi. Hello vợ yêu. Chào cả nhà. Em làm cái gì đây? Đặt rau sáu sắc với bánh Ê, tráng. em mà tối này tự nhiên cái anh nằm mơ á em. Anh thấy em lên 5-6 kg luôn á. Hơi kỳ cục vậy. Tự nhiên nằm mơ thấy em lên 5-6 kg cái anh giật mình. Em vẫn giữ nguyên 57. Giờ còn 5-7 kg hả? Đúng vậy. Thôi 5-7 kg được rồi, đừng giảm nữa nha. Tính giảm thêm 2 kg nữa đây. Thôi đừng giảm nữa. Em cỡ này là được rồi. Tại vì cái tạng người em á, cái mặt em á, tại người em phải tròn tròn ú ú vậy nè. Quá thì người ta cũng chê bây giờ. Không có chê, mà bây giờ mình phải cân số cân đối. Ý là em nói mập quá thì người ta quở em, còn nay em ốm quá người ta cũng quở em. Không phải đâu, không phải đâu. Em á bây giờ tại vì cái tạng em phải tròn tròn như vậy. Tại là năm mập mà phải mập chút xíu mới được chứ. Với lại em phải tròn tròn vậy nè, mới nhìn mới dễ thương mới được. Còn em ốm quá là cái mặt em nó sẽ bị cớp lại liền. Vậy cứ vậy ha, vậy em ăn được rồi ha. Cứ vậy nè, ăn bình thường thôi, đừng có ăn dầu mỡ gì nhiều, hạn chế ăn được cái gì. Đừng ăn ngọt nhiều nữa. Không ăn ngọt, không ăn đêm. Em cứ bình thường vậy nè. Đó, như vậy là đáng yêu dữ lắm rồi. I love you bạc bạc. Dạ mình giữ á. Không biết có gì không mà nào giữ rồi trời. Có gì đâu ông nội. Anh có đời nào anh muốn em làm gì cho anh đâu. Chỉ cần nấu ăn cho anh mỗi ngày là vui rồi ha. Còn công việc anh đi làm kiếm tiền, em thì việc nội trợ nấu ăn thôi. Ủa sát chanh lên không? Đúng rồi chị, chiên giỏi giòn á chị. Cuốn bánh tráng hả gì mà có rau sống vậy? Ủa mình sát chanh trước khi mình... Không có, sát rồi khỏi lần rửa lại luôn để vậy chiên luôn á. Bánh tráng nè quý vị. Chanh kìa, chanh cái mấy đó rồi. Giờ là mua bánh tráng mang hồn xứ nắng hả? Ê em thử nha, một loại bánh tráng này, loại bánh tráng này coi cuốn nào ngon, cái này là không cần... Chị làm cái cho chị. Em muốn thử á. Chanh vô. Bánh tráng màu đỏ nữa. Cái gì vậy chị ba? Chị làm cái gì vậy mà chị chà vậy? Sát chanh vô đừng chiên xù. À, ngộ nha. Ủa sao phải sát chanh vô chị? Chiên cho da nó xù lên á anh. Vậy hả? Nó không có tróc. Này là chị lại đã rửa muối hết rồi. Còn con cá này là của chị Sáu lại nè. Để coi bà làm cái gì với cái con này nha. Thấy bà nặng được một chén tắc đây nè cả nhà. Đó. Không? Bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp cái món này. Rồi đó của chị. Rồi bây giờ chị ba làm trước đúng không? Rồi chị ba chị chiên. Em thấy chị là cái món của chị sao mà dễ làm chết được. Em làm cũng được nữa. Đã chơi trước thì Mình phải tạo khó khăn, ví dụ như là chị phải đứng ăn than vừa chiên cá. Hay là vừa múa lambada vừa chiên cá.
Vừa ca vừa chiên cá. Đúng rồi, vừa ca vừa chiên cá đi. Ca bản nỗi lòng của con. Rồi, nỗi lòng của con luôn cả nhà ơi. Cho chị ba chàng vỗ tay. Thôi khỏi dỗ mày. Rồi, đâu có ai đâu dỗ, con làm mất la. Mẹ hiền ơi, quê nhà chở trong con về. Vì nơi xứ người còn phiêu bạc bản thân cho đời. Đời con dù sao đi nữa cũng là giấc mơ. Ơi anh con tim. Thôi mày ngốc cái con. Tao nói lòng của con. Mà ca hồi nó lạng qua tới. Ca hồi nó lạng qua tới tất hai vô tình luôn rồi bà nội. Có lạc này hả? Có lạc, đừng nín làm lạ mày. Đó, nói đi. Ngốc rồi. Tự nhiên nỗi lòng của con hồi lạng qua tới đây vô tình luôn rồi trời. Ca sĩ gì ngộ vậy trời. Rồi làm lại nè. Thôi vậy bạn khác mày. Rồi thôi chơi bạn khác đi. Chứ hồi bà ca hai bà vô có bài à. Bỏ lúc đó đi Ngọc. Không, bình thường. Thôi. Cái ca. Rồi chiên. Chưa, để nóng thiệt nóng. Để cho nóng cái gì vậy? Chưa đâu. Giờ lại đầu tư cái chảo chà bá. Rồi trong thời gian dầu sôi, chờ dầu sôi thì mình quất bản. Viên phận. Rồi, viên phật. Phận là con gái chưa một lần yêu ai. Nhìn về tương lai mà thấy sông rong đường dài. Cánh nhà neo đơn. Bầy em chưa lớn chiếu đôi vai gánh nhận. Thầy mẹ thương em. Cái gì vậy trời? Nó chết gì đâu à? Cho mắc cỡ chữ thành vậy thôi. Cha tìm người sẽ duyên. Lòng cao mong em đồ bên cây mong bông thèm. Sao vậy trời? Thôi ca sĩ thì kỳ cục quá. Ca sĩ ca thì không nhiệt tình gì hết trơn á. Không phải mắc cỡ, không phải. Tự nhiên cái mắc cỡ à. Sao giờ một cái? Cái giỡn gì đâu. Rồi nè, thôi bây giờ ca sĩ ba ra đi, cho ca sĩ Nguyệt. Ủa ca sĩ sao? Thôi không. Em sẽ là người ra đi đi xíu. Thôi. Xàm quá. Bà thì bà ca cái là thiệt chứ cá rồi nó tỉnh vậy luôn, bơi vậy luôn á. Sao cho ướp tặng nè. Thôi làm Rồi, cho ngon đi nha. Em ca mời không? Không. Ca sao quên quá ta. Nhìn lá me bay nhớ kỷ niệm hai chúng mình. Ngày đó quen nhau vương chút tình trên tóc mây. Đôi mắt thơ ngày hoa nắng hương đầy. Đẹp tựa như lá me bay nên tình anh chút vây. Trời ơi. Quá trời ta. Sôi rồi. Không phải vô được con. Soi để soi. Nó không có dính. Vậy hả? Ngưỡng bà này bà đứng kêu bà hát, bà không hát, bà đứng bà bầm riết từ nãy tới giờ. Bầm tỏi cho nó nhuyễn. Sao Một chút là phải chờ em ốp nha, một chút để chị ba chiên xong là chị phải chờ ốp để coi cách ốp của Đài Loan sao nha. Sao? Làm bản cho vui vui thôi. Em sẽ là người ra đi. Thôi, rồi chết. Ra ăn chiên cá bạc ngồi vậy đó. Rồi thôi bây giờ đợi dầu sôi nha cả nhà. Ủa, băm tỏi xong đi bỏ đây. Ủa sao bỏ vô tắt luôn hả? Bỏ vô chén nước tắt. Phải làm Để thiệt. ớt bầm xong rồi. Ngon vậy ta? Chứ mình không phải mình phi lên hả? Không. Sao làm món này lon cho mình ăn mà. Ngon ha. Lát để cho em bằm ớt em làm nước mắm men rồi. Rồi bây giờ chị lại sẽ nêm nha. Ủa chị nêm vô cái chén nước tắt này luôn hả? Nêm vô luôn. Khoảng một tí muối thôi. Có. Một xíu muối. Một xíu cà no. Cái này cà no phải không? Đúng rồi, rồi. Như này đi. Rồi. Đường. Đường thương rau đầy ải nhân gian. Đó, chị cho muỗng rưỡi đường. Ok, muỗng rưỡi đường nha. Ngon. Chút chua ngọt ngọt. Chà, nước mắm nha cả nhà. Bỏ chừng một Bắt trước đi, muỗng múc nước bên mắm này. được rồi. Muỗng nước mắm. Như đây là được rồi. Rồi, ok.
Vậy là xong á hả? Vậy mình trộn đều lên, mình tưới lên con cá là được rồi. Các bạn không có xài bột ngọt hả? Cái bột ngọt. Quên. Đâu biết rồi, quên chút đỉnh không sao. Ít bột ngọt thôi. Xíu không? Dằn lại thôi. Đó, dễ chưa quý vị? Vậy mình trộn đều lên rồi mình rưới lên con cá mình đem đi chân được rồi. Đem đi hấp. Rồi tới chị nó bỏ con cá vô. Rồi, vậy là xong. Chị ba sẽ bỏ con cá vô. Rồi bây giờ tới chị ba lại nha. Cái gì vậy chị? Wow. Kéo vô nửa chảo của chị. Dằn quá cái này. Đó, đã chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đợi cho nó vàng tròn và vàng đều lên nha cả nhà. Rồi. Bây giờ mình bỏ nước sốt chế vô con cá nha, rưới vô con cá. Ngon quá ha. Wow, chị rưới lên đều con cá luôn á hả? Rồi, chế hết cái nước sốt hồi nãy mình làm. Bỏ vô cái nồi. Rồi. Đơn giản. Đơn Để thử nó ngon không nha. Cái này nó chua chua cay cay ngọt ngọt mà mới biết sao ha. Đem vô. Bỏ vô cái nồi hấp. Đó. Cái nồi hấp vừa y luôn ta. Còn cái nhúm này chút xíu làm sao? Còn cái này người ta bỏ, thường người ta bỏ ngò rí, mà nhà hết ngò rí rồi bỏ ngò gai, có chữ ngò là được rồi. Có chữ ngò được rồi hả? Cái này mình hấp bao lâu ta? Cỡ 20 phút à. 20 phút. Ok, cái nắp bên hông kìa chị. Canh 20 phút nha. Rồi, 20 phút là xong. Chắc chị chín nước không quá. Rồi. Chị ba xong chưa? Chắc xong rồi đó. Ồ, con cá chị ba vàng đẹp dữ trời. Wow. Ngon quá ha. Mắm me này tôi đoán không làm là bà nó mập làm là chúng mai đó. Đúng không? Ngon lắm. Giờ chín Bây giờ cá chín rồi. Tháo lấy giùm gì? Yeah. Wow. Cá thì vô. Chị ba đã thành công tốt đẹp nha cả nhà. Con cá đó Rồi. Nó đã. Rồi. Ồ, bây giờ chắc cá đã chín rồi nha quý vị ơi. Wow. Trời ơi. Nứt thịt rồi, chín dữ lắm rồi. Cá này mau chín lắm chị ơi. Ui, rải rưới cái đó là đúng rồi. Hấp dẫn ghê chưa quý vị ơi. Tuyệt vời. Chỉ 20 phút ta đã có được một món ăn tuyệt vời nha. Bây giờ sẽ lấy cái bánh tráng. Rồi bây giờ lại sẽ lấy ra giùm chị Sáu lại thôi. Mà bây giờ mình đợi dọn mâm lên ăn luôn nha. Hello, xin chào tất cả mọi người. Bây giờ là chị ba, đây, món của chị ba là cá chiên xù. Còn chị Xuyến là cá sốt chua cay Đài Loan. Đó, món này ăn ngộ ngộ nha. Cái này chúng ta sẽ ăn bánh tráng nữa anh. Hả? Ăn cơm cũng ngon nữa. Ăn cơm cũng ngon ha. Rồi, bạn ngồi một chén nước mắm me là bà đã mập làm nha. Đó. Còn rau là bà đã mập lặt luôn. Rồi. Có 2 loại bánh tráng nha, chị muốn ăn bánh tráng nào, vợ muốn ăn bánh tráng nào vợ chọn nha. Em thì em chọn cái màu vàng này, ăn thử từ đó giờ chưa cuốn bánh tráng màu vàng. Đây, đây là để nào đây cho chị em mình dễ đi lấy. Để cho chị chiên cá này. Cho này Để đây đi nè. Cái Này đựng xương để nó đây nè. Rồi, ok. Cái này làm như không cần nhúng nước nha cả nhà. Không nhúng nước sao anh cuốn? Sao thấy cái này mềm quá nè. Nè. Này bỏ rau vô nữa là ướt là được luôn rồi đó. Chị ăn mắm nồi nào? Đây. Chị Huy ăn màu nào? Nè, trắng chia với em nè. Lại hồi hộp quá à. Để lại ăn thử miếng cá này coi. Đã quá. Từ đó tối này làm không, má làm cho ăn không à. Đi làm về cái má làm ha. Hôm nay ở nhà làm. Ăn thử miếng nha. Nói chung là làm thanh long cũng không có rảnh thời gian á. Em thấy về mà 1-2 giờ đêm không? Về không có thời gian ngủ nữa. Ngon quá em ơi. Sáu hả? Còn thiếu một bước. Biết gì vậy anh? Hả? Bước gì? Thiếu một bước.
Bước gì? Cái gì? Nếm thử coi cái nước này. Cái nước con nó nước chanh cơm mama. Dạ. Mời cả nhà nha. Nó ngon, chua chua, ngọt ngọt, mặn mặn. Ớt tỏi ở trên nè, cho bánh tráng mình cuốn nha quý vị. Còn nó cũng là Bữa nay không biết Thanh Long làm sao mà đã xong đèn cái rụng bông hết trơn rồi, cái đi dưới quê mà nay cũng thất nghiệp nữa nè. Kỳ quá cả nhà ơi, thời tiết mùa này cho chết trong dân hết rồi. Thường thường là không có ngày nghỉ đâu mà giờ này mình nghỉ. Thất nghiệp lãnh bóng đèn về làm. Mời cả nhà nha. Ngộ vậy ta. Mình mà tới khu du lịch mình ăn con cá này là 300-400 ngàn chị, 180 kg đó. Bữa mình đi với mình ăn con cá này như 4 lần. Mắc lắm á. Không phải, cái là tượng kìa. Cá đeo tượng chứ phải cá điêu hồng. Mình đi Bến Tre á. Nè quý vị, ngon. Chấm mắm mèo. Cá của Sáu nó chua chua, nó ngọt ngọt. Em sẽ thử. mà ở bển nó quán Thái nó mới chỉ có thôi chứ còn đi quán Đài Loan không có. Vậy hả? Quán Thái đấy có. Ngon lắm ta. Bảo người ta bán con này như kìa. Có chỗ 280. 280 hiện đại hả chị? 280 hiện Tại đại. heo cá. Cho 300 đi, 7321. 201. Cũng rẻ. Không có mắc. Ý cũng rẻ chứ đâu mắc đâu. Rẻ ha. Rẻ. 280 là rẻ đó. Ở bệnh đây mắc hơn, rẻ hơn bệnh đây nữa. Sợ ở đây mắc hơn bạn. Đây tôi Ở đây có nhiều quán bán mắc hơn bạn nữa. Cái này thiếu bún ha. Thử nha, mà thử cái nào không có tỏi, tại không ăn được tỏi. Nè, nhắc tỏi ra cho. Ủa sao lâu lâu ăn món này lạ lạ chua chua miệng ăn ngon quá ta. Ha. Ngon hả chị ba? Để bây giờ em ăn thử cá chị ba làm coi. Phải công phu lắm mới chiên được con cá đẹp như vậy nha cả nhà. Rồi đất ơi, nhiều người ta chiên dính tùm lum, dính chảo, dính nơ rồi dãy thì nó chóc ra hết. Nhưng mà chị ba lại chiên con cá rất đẹp nè. Con quay lại kỹ cho mọi người xem con cá chị ba lại chiên nè. Dãy nào ra dãy đó nha. Đó. Đẹp cái chưa, vàng đều luôn nha. Ăn giòn. Không có khét ha. Hay, đúng là kinh nghiệm. Nó mặn mặn chua chua ngọt ngọt ngon ha. Mà con cá này béo nữa. Đúng rồi, cái hồng này béo ha. Ôi da. Sáu phải về chỗ Tài ra nấu này kia ăn hay sao? Biết con món đó. Đừng nói. Mình ăn khúc này chừa bé Tiền, khúc này nha. Khúc thịt chút Ở chừa cho bên, bé. còn bên. Chút chừa cho bé Tiền bên. Cái tiền này phái quay lắm. Không chứ mình ăn cá kia rồi. Quên. Trời ơi quên. Tự nhiên nói ăn cá của chị mày thử mà tự nhiên giờ gấp con cá của chị Xuyến chắc tại ngon quá. Cá chị Nguyệt thì nó đơn giản quá rồi, cá chiên thôi mà. Không có má nhà nhắn lên. Mình thất nghiệp chắc mình mua cái lờ về nhà mình đặt cá, kiếm cá ăn quá. Bên mình có Bên nhà Nguyệt là dễ sống lắm. kiếm cá ăn không cả nhà, không có mua gì luôn á. Rau thì rau hái tự nhiên hả chị? Rau đủ thứ rau hết. Đủ thứ rau hết á. Cá thì tự muốn ăn ra cái lưới lên. Thôi cái lưới á. Cá con á, kho tiêu. Cái này với cơm cũng ngon chị xíu. Thấy cái nước trong cơm. Lâu ăn ngon quá. Tuyệt vời. Rau sống. Ở Việt Nam mình thì rau sống thì bao la bát ngát trời mây. Ra nước ngoài kiếm cọng rau khó khăn. Bây giờ mình sẽ ăn cá chiên. Giòn không? Giòn ghê ha. Cá chiên thơm quá.
Không rớt giải luôn không? Ngộ ha, mình sát chanh vô nó không rớt giải ra ha. Cũng còn ăn không? Đó hả? Cái bánh tráng này cuốn ngon nè. Đây gì ta đó cho. Mẹ cắt cho. Nhúng rồi này chị. Cái này khỏi làm nhúng. Trời ơi, mặn dữ vậy. Con thích ăn mà. Đâu có con mặn đâu, nó kêu cho con hột mà. Có cay luôn nè. Không. Em bánh tráng không nữa. Đi làm ăn cơm ở ngoài đồng ăn không có nổi Em nữa. tự cay không? Ừ, có chứ. Cái này này đồ mỗi tháng đồ trời ăn nguội ăn ha cơm chị. ngoài đồng không? Chắc đồ ăn nguội nha, không nổi ha. Ừ, cái là nó nấu không như mình nấu. Không có mặn mà. Sao quán tiệm đây bán lạc lẽo không mà ta? Lạc dữ lắm. Nấu cá kho tiêu nữa. Thì thôi bố đi làm đi đồ ăn cho ăn. Để ta xem Đi. xem. Đem sao luôn. Trời, nó mua tuốt Tiền Giang rồi nó mua bên Tân Trụ. Em thấy gọt công Tân Trụ là nhiều ha. Ừ. Mua toàn là ở xa không? Cả khi cả ngày mà cũng chết luôn. Thì cái bầu làm nắng nôi điếc cũng khùng luôn á cả nhà. Thì thanh long hả? Đúng rồi. Thanh Long đã có mà nó không chắc ở trong nhà mình rẻ nó chắc mà đường không, mình ngồi trời ơi, nắng mà lớp xe chạy nó hốc nắng lên nữa. Quý vị biết sao không? Biết sao người ta chất ngoài đồng mà ta không chất trong nhà không? Tại vì khi mà chất trong nhà cái công gánh nó gánh xa hơn á, người ta trả tiền công gánh ta tiếc. Có nhiều người á thì người ta được lắm, người ta gánh cho cái nhà, còn nhiều người ta mấy người ta trùm sò, người ta tiết kiệm tiền á, người ta sợ tốn tiền á, cái người ta chất ở ngoài, cái công vô lửa nắng nôi dữ lắm luôn. Sợ cánh đi xa trả tiền công nhiều. Đúng rồi, rồi gánh đi ra trả tiền công nhiều. Hôm bữa đó làm cái vườn đó 10 mấy tấn mà làm ngoài đường từ sáng là 5 giờ sáng mà tới 5 giờ chiều luôn. Nó nắng mà kinh khủng luôn, nắng mà cũng rớt cái đầu ra luôn á. Ngoài lửa đó. Phải chui xuống cái gốc thanh long quý vị. Ừ. Tại vì cái vườn thanh long này nè, nó đâu có bóng cây gì đâu, thì có cái bóng thanh long thôi, chui vô cái gốc thanh long á, rồi là nắng quá Cường lấy đá tưới đầu. Nắng quá. À, mình chui vô gốc thanh long có khi có con mạc nó cắn chết luôn Ừ. Cường. Con nhỏ nhỏ con mạc á, mình chui vô tự nhiên người ta ủ rơm á, cái Ừ, rơm nó ra rơm con á. mạc. Con mạc con rơm á. Không. Đi làm thanh long cũng cực lắm cả nhà. Nói thật ra thì đồng tiền làm thanh long nó cao hơn mấy cái chỗ khác thật sự. Tại vì khi mà cả nhà mình làm tới 1-2 giờ mình cũng kiếm được 1 triệu bạc rồi. Màu trắng. Nhưng mà không phải, cũng có vườn mà dành ngoài nắng, cũng có vườn làm trong mát, nó cũng có chứ không phải là không có nha. Vẫn có làm vườn trong mát, người ta chủ nhà vẫn có thể quậy cà phê tụi em uống nè, làm gà làm vịt cho tụi em ăn bình thường. Có nhà vườn thì người ta rộng rãi thoải mái lắm, còn có nhà vườn thì người ta kiểu như là người ta tiết kiệm á, người ta không có chi ra nhiều quá cả nhà. Vô nhà cũng không cho uống nước nữa. Ở đâu cũng vậy Có mà. nhiều Đi vườn. nước hả? Ừ. Cái nhiều vườn ngộ lắm nha. Vô cái người ta bỏ mặt phế công bằng à. Người ta chủ yếu ta ngồi ta đếm tiền, ta chờ xong cân ký ta đếm tiền à. Người ta không có quan tâm tới công bằng. Công bằng mày muốn làm cái gì mày làm. Có nhiều người ta thương cái người ta lo từ ăn với cà phê cà pháo. Nhiều người ta thương công bằng lắm. Có cái vườn của bà cô ở dưới ấp Bầu Dài lại còn nhớ ha. Có hai vợ chồng đó là cô giáo hay gì ta, nhà giáo hay gì á. Vô vườn thanh long ha, làm xong cái cô phát cho người được 100.000. Đúng rồi. Cô cho người được 100 ha, bao nhiêu người là cô cho hết. Đợt đó là đám lại đi là 8 người, nhưng mà bán thanh long không được nhiều, cũng được, ý là không lời nhiều quá. Nhưng mà người ta thương mấy người đi làm cho nên người ta cho bồi dưỡng cho mấy người đi về ghé ăn thôi, chứ không phải người ta đưa tiền mình lựa cái khác. Đúng rồi. Cô nói lựa bình thường chứ cô có cái bắt buộc mà lựa theo cô. Rồi con có lựa bình thường đi, tự này cô bồi dưỡng cho mấy đứa. Chứ Không phải là phải đưa mua tiền chuột. cho mình mua chuột Là mình phải không? đúng rồi, cô thiệt tình vậy á, cô nói vậy đó mới lấy. Cô nói Thì anh có kể em là cho mỗi người 100.000 đó. ừ, đó. Đó. Làm 2 lần cô cho đủ. Lần nào cô cũng cho hết trơn á. Cô giáo thầy giáo hả chị? Vô là cứ cho. Cô nói làm thấy sao. công mình mà cực khổ cô tặng thêm cho người 100.000. Ừ, Không ra biết lời hai lỗ, không nãy biết đi là ăn.
không biết lời lỗi gì hết trơn á, hả vô là cho, tại vì cô còn đất, còn công, còn vườn tược, cô có thể làm ra tiền được nhiều vậy đó. Thương quá ha. Cô nói vậy đó. Thấy người nào cũng được vậy mình sướng ha. Cưng biết là nước uống thoải mái luôn cô. Đem chuối, đem bánh, đem này kia ra chúng người này ăn, còn cho tiền nữa. Cô nói thấy đầm cặp có bồi dưỡng chứ không phải cô cho mà lựa cho cô ấy một chút mà cô có nghĩ vậy mới lấy. Làm nghề của mình nó vui buồn lẫn lộn ha. Có khi á, trong kho á, họ giao á là lấy này lấy kia, mình vô nhà vườn mình lấy á, thì lấy theo đúng theo kho cái nhà vườn họ sót ra lông của họ cự. Trời ơi cự cãi cũng cả đống ở lèn luôn. Làm thế đồng tiền cũng cực. Nhà vườn á thì kêu mình vớt, mà mình vớt về cái chủ chửi mình, mà mình không vớt á thì nhà vườn chửi mình. Làm nghề lụa thanh long, làm nghề cửa giữa quý vị. Không vớt cái tội nghiệp nhà vườn hả? Đúng rồi, tội nghiệp nhà vườn, với lại nhà vườn cũng sót ruột á, người ta cũng cự mình bộ. Mà vớt cái thì tội nghiệp Chủ mình lái. lái. Thì mình cứ lấy đúng thôi, nhưng mà nhiều khi lấy đúng chủ vườn họ cũng sót nữa. Tại vì nếu mà mình lấy đúng thì chắc chắn chủ vườn sót, là tại vì trái của họ đúng bệnh nhưng mà họ muốn vớt, nếu mình cảm thấy mà trái nào mình đóng được là 3 mình mới vớt được ha. Còn không thì mình... với lại nhiều vườn chạy ngộ lắm nha, vô vườn trái nhỏ xíu vậy nè, trời ơi nó xấu cực kỳ luôn, mà vô hỏi mình làm gì vàng chứ vậy, mà họ không nhìn trái thanh long họ làm như thế nào. Chị nhớ được cái ở Cầu Đình vậy không? Trời ơi trái chút xíu vậy nè, trái chút xíu vậy nè, chưa được 3 gram nữa, mà hả bỏ ra ăn trái cái bà cầm lên bà cân xong rồi bà chửi mình. Bà nói mình làm gì vàng dữ vậy. Ở trồng mà như 7 tấn mà hàng lọt của bà 3 tấn gồ luôn á cả nhà. Mà mình bỏ ra bà cự. Trái nhỏ nhỏ chút chút vậy nè, cái bỏ mà lỡ tay lăn cái bà nói làm gì quan đồ bà, là bà muốn kiếm chuyện với mình. Chị gặp hoài. Đó, ngậm ngùi không? Có khi nhà vườn nói gì nói em đe lựa vậy chứ. Nói sao? Đó, rồi thôi bây giờ nói chung là ngày hôm nay thì cả nhà lại ăn cái món cá chiên xù với lại cá sốt chua cay này ở bên Đài Loan. Thì chị Xuyến chị làm. Đó, bây giờ lại xin chào và hẹn gặp lại lại cũng đã tâm sự với cả nhà mình công việc đi làm của hai chị em lại nó vui mà nó buồn như thế nào. Đó, bây giờ lại xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị khán giả ở clip sau nha. Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ hai vợ chồng lại ha. Bye bye mọi người, chúc mọi người sức khỏe dồi dào.